So it's my great pleasure to introduce former President Jimmy Carter. Bây giờ tôi xin nhắc lại Thank you. Well, first of all, thank you very much. First of all, everyone who got a visa, join me in applauding for Mr. Hom, who made it possible. He got our visa. được visa được làm thị thực Việt Nam thì cho chúng ta cùng cảm ơn ông Vũ Xuân Hồng về sự giúp đỡ ông trong việc có được thị thực Việt Nam. As you know, all during the year, Habitat for Humanity has teams of workers come here from the United States and other countries, and Mr. Hom helps all of us get visas when we need them. Như các bạn biết thì hàng năm thì tổ chức Habitat đều tổ chức các cái nhóm tình nguyện viên từ khắp nơi trên thế giới tới Việt Nam để giúp đỡ xây dựng nhà cửa ở đây, và mỗi một lần như vậy thì ông Hồng đều giúp đỡ mọi người trong việc có được thị thực Việt Nam. The first 2 days this week, my wife and I and all the others worked in Chiang Mai. The temperature was 35 degrees or more centigrade, 100 degrees or more Fahrenheit, so we are very delighted to be here in this icebox for a change. Và hai ngày đầu tiên trong tuần vừa rồi thì vợ tôi và tôi cũng như các tình nguyện khác đã làm việc ở Chiang Mai. Ở đó thì nhiệt độ là 35 độ C hay là hơn 100 độ F, và thực sự là ở đấy rất nóng. Tomorrow we go to China, near Chengdu, which has two reputations. One is it suffered from a terrible earthquake, and the other one is a home place of pandas. Và ngày mai chúng tôi sẽ đến một cái nơi gần Tứ Xuyên, Trung Quốc, nơi mà đã gần đây đã bị cái trận động đất khủng khiếp, cũng như đó cũng là nơi mà quê hương của loài gấu trúc. The next day we go back to Chiang Mai to finish up our work there, and then we go to Cambodia on Saturday. Và ngày hôm sau nữa thì chúng tôi lại quay trở lại Chiang Mai để hoàn thành công việc của chúng tôi ở đó, và vào ngày thứ Bảy thì chúng tôi quay về tới Campuchia. We'll have a chance to visit almost all of our 3,000 workers. Và tôi sẽ có cơ hội được tới thăm gần 3.000 tình nguyện viên của chúng ta. How many of you, is this your first time working on a Habitat project? Raise your hand. Trong các bạn thì có bao nhiêu người bạn là Thank you for joining us. làm việc trong các hoạt động của Habitat thì xin mời giơ tay. How many of those will not work in the future on another Habitat project? Trong các bạn có ai thì trong tương lai sẽ không còn làm tình nguyện viên cho Habitat không? No. How many of you have had 2 years or more? 2 years or more, raise your hand. Ai đã làm tình nguyện 2 lần trong 2 năm liền? Xin giơ 5 years or more. Ai tình nguyện 5 lần? 10 years. 10 lần. 1, 2, 3. Okay, 26 years. 26 lần. Well, we've had a chance to build half the time in the United States, usually in some of the poorest neighborhoods of New York and Chicago and Los Angeles and Miami and Milwaukee and Houston, Texas and Atlanta and so forth. Và chúng tôi cũng có dịp để xây dựng giúp đỡ những cái hộ nghèo ở ngay tại Hoa Kỳ, ở Los Angeles, New York, Chicago và nhiều nơi khác tại Hoa Kỳ. And the other times we go overseas. Và chúng tôi cũng dành thời gian để đi ra nước ngoài. We've built homes in Hungary, in South Africa, Chúng tôi đã xây dựng những nhà cửa ở Hungary cũng như ở Nam Phi, in Nicaragua and in Mexico, ở Nicaragua và Mexico, in Canada as well, cũng như là ở Canada, in the Philippines and South Korea, ở Philippines và ở Hàn Quốc, including the demilitarized zone between North and South Korea. và chúng tôi cũng có dịp được đi dọc theo từ Bắc tới Nam Triều Tiên. About a month after we built those homes, we saw President George W. Bush on television, and he said he was going to the most dangerous place on earth. Và có một lần chúng tôi đang xây dựng nhà cửa, chúng tôi được xem trên TV thấy tổng thống Bush nói là tổng thống sẽ đi đến cái nơi nguy hiểm nhất trên thế giới. I said, Rosen, that's where we built 8 houses last month. Và đợt đó chúng tôi đã xây dựng được 8 ngôi nhà.
We built 293 homes in 5 days in the Philippines. Ở Philippines chúng tôi đã xây dựng được 293 ngôi nhà trong 5 ngày We had about 11,000 volunteers who joined us. với khoảng độ 11.000 tình nguyện viên tham gia cái đợt đó. So you see, we've had some very exciting and gratifying experiences building homes side by side with homeowners and with volunteers. Và như các bạn thấy là như vậy là chúng tôi có những cái cơ hội để có thể là tình nguyện và tham gia công việc tình nguyện và xây dựng cái ngôi nhà cùng chung vai sát cánh với những tình nguyện khác. No place has been as significant to me as here in Vietnam. Và không có nơi nào có ý nghĩa hơn đối với tôi hơn ở đây tại Việt Nam. It's a special feeling that I have. Và tôi có những cái cảm giác có cái tình cảm đặc biệt, cảm giác đặc biệt. We had very unfortunate relationship with Vietnam. Chúng ta đã từng có những cái mối quan hệ rất đáng tiếc với Việt Nam. When I was governor, my oldest son quit Georgia Tech and came here. Khi tôi còn trẻ thì con trai tôi cũng đã từng đến đây. And to see this healing process is an emotional experience for me. Và cái việc được chứng kiến cái quá trình hàn gắn là một trong những cái kinh nghiệm rất là đáng nhớ đối với tôi. In those days, it didn't seem possible for us to reach across this ocean with a hand clasp of friendship and mutual commitment. Thời đó thì chúng tôi còn chưa có thể vượt qua đại dương và có thể được đón tiếp bằng những cái tràng vỗ tay cũng như là bằng những cái cam kết. And here we are, volunteering to come across the Pacific Ocean, many of us, and from other places in the world, to build homes for these 32 families here. Và hôm nay chúng ta ở đây tại khu vực ở bên Thái Bình Dương này và chúng ta là tình nguyện viên đến từ nhiều nơi trên thế giới và xây dựng nhà cửa cho 32 gia đình tại đây. It's exactly the same experience as we have in the suburbs of Milwaukee or Houston. Và đó cũng là cái trải nghiệm mà chúng tôi đã từng có tại cái khu vực ngoại ô của thành phố Milwaukee. There's no difference. Và không có gì khác biệt cả. If you ask the average American on the street to name the basic human rights, Nếu như là các bạn hỏi một cái người Mỹ bình thường ở ngoài phố để kể về những cái quyền cơ bản của con người, they would respond freedom of speech, freedom of worship, freedom of assembly. và họ có thể nói đó là cái quyền tự do ngôn luận, tự do hội họp và tự do thờ phụng. Maybe trial by jury. Cũng như là quyền tự do khác. These are all very important. These are all very important. Và đó đều là những cái quyền quan trọng. But if you ask 32 families here, perhaps, what are the basic human rights? Nhưng ví dụ như là đối với 32 gia đình ở đây chẳng hạn, thì vậy những quyền cơ bản con người của họ là gì? Perhaps they would give a different answer. Có thể họ sẽ đưa ra chúng ta ra câu trả lời khác. A right to have a decent place to live. Đối với họ có thể là cái quyền để có được một cái nơi ở đàng hoàng. A right to a decent job. Quyền có được một cái công việc đàng hoàng. Food to eat, health care. Quyền có được sự chăm sóc y tế. The right to an education. Quyền được học hành. The right of my children to be self-respectful. Quyền có con cháu của mình có cái lòng tự trọng. And to enjoy human rights. Và để được hưởng tất cả những quyền của con người. In the form of human dignity. Với tất cả những cái sự tự trọng của mình. To be able to look into the eyes of another human being as an equal. Và có thể nhìn thẳng vào mắt những người khác với có thể ngẩng cao đầu nhìn thẳng vào mắt những người khác một cách bình đẳng. And to have hope that the future is going to be better. Và có quyền được hy vọng rằng tương lai sẽ tươi đẹp hơn. That's why we come here. Và đó là lý do vì sao chúng ta tới đây. To make sure that all people on earth have the same respect for basic human rights. Để đảm bảo rằng là mọi người trên thế giới đều được có cái quyền con người cơ bản. And we bind our hearts together with a spirit of mutual commitment.
và chúng ta đến đây cùng nhau được kết nối cùng nhau bằng những cái cam kết chung của mình, to friendship với tình hữu nghị and to love. và với sự tình thương giữa con người.